Xin chào! Trên tay của chị đang cầm đó là công chúa Elsa, được thiết kế trên gỗ 3D viền nhung nè. Bên cạnh đó người ta cũng cho mình cái hạt đinh đá, chân đế, các màu bọt xốp. Đây là màu hồng, bọt xốp hạt to nhé. Rồi, bây giờ các em cùng theo dõi quá trình chị chơi nhé.